Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng cái chuẩn truyền thông inverter link của hãng Mitsubishi. Thì cái chuẩn này nó như cái hình bên dưới thì mình đã chuẩn bị một con biến tần E7 200, E7 E720 của Mitsubishi, và một con FX 3U. Nó có một cái card 485PD. Thì cái chuẩn inverter link này nó hỗ trợ cho cái card 485PD. Cái card này mình đã gắn sẵn cái card rồi, và nó chuyên sử dụng cho các dòng inverter của hãng Mitsu. Thì một số sau này á, những cái từ A500 rồi trở về sau á, là nó sẽ được hỗ trợ inverter link. Nhưng mà các cái dòng phía trước thì có thể các dòng S hình như là nó sẽ không có hỗ trợ nha, chứ không phải cứ biến tần Mitsu nào hỗ trợ. Thì các bạn phải đọc cái tài liệu là biến tần nào sẽ được hỗ trợ cái loại inverter link này. Thì chúng ta sẽ mở cái đầu tiên, thì trên máy tính thì chúng ta sẽ mở tài liệu của hãng Mitsubishi lên. Thì trong đó có mình sẽ mở FX3U lên ha. Thì cái lệnh này nó hỗ trợ trên FX3U này, và mình sẽ dùng tới cái lệnh là giao tiếp bên ngoài này, các dòng IVCK này. Thì các bạn xem ở đây này, nó nói là F3, FX3S, 3G và 3U, 3GC, 3U và 3UG là 5 thằng này phải hỗ trợ cái lệnh này ha. Nó có 4 lệnh để mà làm ha. Và các bạn xem ở đây này, chúng ta cũng sẽ có những cái dòng biến tần nó hỗ trợ đối với cái chuẩn inverter link này. Thì á, chúng ta thấy là như dòng F, dòng A700, F700, A700, E700, D700, F800, A800, và một số thằng như là F500, A500, E500 cũng có, S500 cũng có ha. Nhưng mà đối với dòng E200 trở về sau và trước á, là không có ha. Cho nên các bạn hãy lưu ý trước khi bạn sử dụng cái chuẩn này phải đọc cái bản này, xem cái con biến tần của mình thuộc hãng Mitsu nhưng mà có hỗ trợ cái lệnh này hay không. Và cho tới thời điểm này bây giờ là những cái con mới ra, những con mới ra nữa, thì nó cũng có thể là nó sẽ cũng có cái đó. Thì các bạn có thể đọc tài liệu ở trong chỗ con biến tần ha. Tại vì cái tài liệu này nó đã được xuất bản ra trước thời kỳ mà ra một số con biến tần mới bây giờ, cho nên là các bạn phải theo dõi cái đó. Và chúng ta cũng sẽ có cái bản này ha. Cái bản này là cái bản chúng ta sẽ chụp lại để mà xíu nữa chúng ta sẽ xem cái chụp lại để chúng ta xíu nữa sẽ làm bài tập, sẽ viết chương trình thì dùng cái bản này ha. Chúng ta sẽ sử dụng cái bản này tại vì nó rất là quan trọng. Save lại ha. Thì cái đó là bản thanh ghi ha, bản ca thanh ghi này, inverter link. Rồi mình sẽ có bản này, chút nữa mình mở lên mình xài thôi ha. Rồi và cách đấu nối thì các bạn sẽ xem ở phần biến tần Mitsu ha. Thì chúng ta sẽ mở Mitsu, biến tần Mitsu, và cái con E700 á, tài liệu nó, mình mở tài liệu E700 lên này. Thì cái tài liệu E700 này hình như thường là mình sẽ tìm ra tài liệu CC Link, chủ yếu là CC Link, nên là nó sẽ không có nói rõ chi tiết về chuẩn Modbus và chuẩn inverter link. Cho nên là mình sẽ mở cái tài liệu của con biến tần D700. Thì nó sẽ có phần giao tiếp communication này. Thì cái phần đây là cái phần đấu nối ha. Nó sẽ hướng dẫn cách đấu nối rồi nối dây, và nó dùng cái bọt này đấu nối, cái bọt này ở đây để đấu nối. Cho nên
là mình sẽ dùng một cái sợi dây, cắm vào ha, và mình sẽ dùng một sợi dây để mình kết nối vào đây. Đó. Rồi mình sẽ dùng một sợi dây và kết nối vào đó, tại vì mình đã đấu sẵn rồi thì mình sẽ không nói lại chỗ đây, các bạn vừa chịu khó mở tài liệu đọc chỗ này nha. Cách kết nối như thế nào, dây nào là kết nối với nhau thì ở đây nó có ghi rồi. SA thì kết nối với RA, bên RA bên này sẽ kết nối với SH bên đi cạc, rồi SB thì sẽ kết nối với RB bên cạc ha. Rồi bây giờ sau khi mà kết nối xong hết rồi thì chúng ta sẽ bật điện và mình sẽ đi tới cái phần cấu hình ha. Mình chưa cắm điện. Rồi thì khi mà bật lên như vậy thì nó chưa có cấu hình gì hết thì nó sẽ chưa hiểu được. Do đó là mình sẽ phải cài một số thông số sau, là chúng ta sẽ cài cái bảng thông số này. Đây nó sẽ B117 này là cái địa chỉ của con biến tầng ha, của server là con biến tầng. Thì mình sẽ khai một số nào đó trong từ 0 tới 31 thì mình sẽ khai nó là số 1 đi ha. Biến tầng số 1. Nó là B117 ha. Thì trước hết muốn cài được thì chúng ta sẽ kiểm tra B79. Nếu bằng 1 thì mới thay đổi được ha. Sau đó là mình chọn là B117. Mình sẽ zoom cái màn hình lên cho các bạn thấy ha. Cái này thì nó hơi B117 tại vì nó có cái núm nên các bạn hơi khó nhìn ha. B117 và nó đang địa chỉ bằng 1 này. Còn nếu các bạn tốt nhất thì các bạn sẽ vào và chọn on clear ha, để cho trước khi cài thì chúng ta nên on clear đi, chọn về on clear đi để xóa hết tạm thời rút cái dây này ra trước ha. Dây để trước đã, rồi chọn on clear, rồi chọn về on clear xong chọn vào set, chọn lên 1 để clear đã, rồi chọn vào parameter clear luôn, clear sạch hết ha. Rồi sau đó là mình chọn B79 bằng 1 để mình thay đổi các thông số ha. Rồi chọn B117 để bằng 1 là địa chỉ. Rồi B118 sẽ bằng nhiều, ở đây nó mặc định là 19.200 thì mình chọn là 19.200 luôn ha, cho nên tương đối ok. Rồi phần mà số data length và stop bit thì mình sẽ chọn là 8 bit và 1 bit stop ha. 19 này là bằng 0 này, 8 bit và 1 bit stop thì sẽ chọn bằng 0, chọn nó bằng 0 luôn. Rồi BU check parity thì mình chọn none luôn, không có check parity luôn. B120 mình chọn bằng 0 luôn. Cấu hình nó đơn giản ha. Rồi cái phần B121 thì mình đỡ mặc định là nó bằng 1 thì cứ đỡ mặc định. B122 là cái thời gian nó sẽ ngắt kết nối, nó sẽ báo lỗi. Thì nếu chúng ta để không nó là rớt kết nối ra, nó sẽ báo liền. Nếu chúng ta sẽ tăng lên, ví dụ chúng ta có thể tăng lên là rớt kết nối 1 phút đi ha, hoặc là thích thì chúng ta 1 phút là 60 giây á, hoặc là chúng ta để 999 là nó không bao giờ báo lỗi luôn. Nếu mà rớt kết nối nó cũng không báo lỗi. 123, 124 thì cứ đợi mặc định. Rồi và có cái thông số này nữa là 340. Nhớ cái thông số 340 là thông số
chọn cái chuyển qua chế độ truyền thông, mình chọn là 10 á, rồi 342 mình không cài, 549 là chọn protocol. Thì nếu mà chọn inverter link của hàng Mitsu này thì cái này mình đang chuẩn bị mình sẽ làm cho các bạn hôm nay này, thì mình chọn là bằng 0 ha. Còn nếu mà chọn Modbus RTU thì bằng chuyển qua 1. Hiện tại mình chọn cái chuẩn trên là inverter link của Mitsu, mình chọn là set. Rồi xong, như vậy là cài xong, chúng ta tắt nguồn, mở lại. Rồi sau khi tắt nguồn thì chúng ta sẽ cắm cái dây mạng nó vào và mở điện lên. Thì khi mà chúng ta cắm như vậy, mở lên nó còn một cái nữa là cái B79 là bằng B79 là chúng ta sẽ chuyển về bằng 1. Nhưng máy tính về về 0 chứ, thì nó chuyển qua chế độ truyền thông. Rồi và chúng ta sẽ tắt đi. Rồi mình sẽ mở lại này. Các bạn sẽ thấy cái đèn nó sẽ qua cái đèn nét, như vậy là nó cho phép truyền thông rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu cấu hình ở bên BLC ha, tại vì BLC phải cấu hình nữa nó mới nhận nhau. Rồi mình dời cái cam ra để chúng ta sẽ thấy được. Rồi mình sẽ mở chương trình một cái dự án mới lên để làm BLC ha. Thì mình sẽ chọn một cái gửi vật 2. Rồi chọn new dự án mới ha. Và bây giờ chúng ta sẽ một giao diện mới đầu tiên chúng ta sẽ chọn connect. Thì chúng ta nhấn connect để test cái cáp kết nối với BLC đã ok rồi ha. Và chúng ta sẽ vào cái này, chúng ta sẽ khai báo. Thì đối với chủng này thì chúng ta phải thực hiện cái việc khai báo ở đây, và chúng ta sẽ chọn channel 1 để sử dụng thanh ghi 8120 là cái cáp giao tiếp này ha. Chúng ta sẽ chọn kích hoạt lên và mình chọn là DDK ha, DDK protocol, và sẽ chọn đúng theo cái cấu hình lúc nãy là 8 bit non, 1 bit stop, và cấu hình này là 19.200 ha. Và chọn cái này là 485 checksum. Rồi station number thì cái này chúng ta sẽ chọn là cái này cũng station number là cái truyền thông đối với cung biến tầng á, thì mình chọn cũng được, hình như không chọn cũng không sao, cái này cũng không quan trọng, mình cứ test đi, nếu mà không được thì mình sẽ tính tiếp ha. Rồi và chúng ta sẽ dùng cái lệnh là cái họ lệnh này nè, trong đó nó có 4 cái lệnh sử dụng. Đây nó sẽ có 4 cái lệnh là inverter status check ha, là kiểm tra cái trạng thái của inverter này. Cái lệnh này là drive, tức là lái cái inverter, là điều khiển của inverter. Ngoài ra nó còn 2 cái lệnh là parameter rig và parameter y. Thì thường thì mình nghĩ là sử dụng 2 cái này cũng ok rồi, nên là mình sẽ không sử dụng 2 lệnh dưới. Cái lệnh trên này IVCK là lệnh đọc cái dữ liệu từ BLC về ha, sẽ là LDM8000 ha. Đầu tiên mình sẽ write trước, write BLC xuống là mình sẽ dùng cái lệnh là IVDR ha, tức là viết điều khiển cho nó run và nó chạy với thay đổi tần số ra ha, IVDR. Và các bạn sẽ phải khi là cái con biến tầng này là con số 1, đúng không, con level số 1, và cái bit tiếp theo là cái địa chỉ của cái con này. Thì chúng ta sẽ vào cái phần mà lúc nãy chúng ta xem á, cái phần này nè, cái bảng này nè, chúng ta muốn điều khiển con biến tầng run á, thì chúng ta sẽ dùng cái lệnh là cái lệnh operation command set
tần số monitor. Ở đây không có cái lệnh điều khiển biến tần ha, mà chỉ có cái lệnh set tần số là 6D. Set tần số là lệnh 6D, thì mình sẽ biết cái lệnh set tần số trước, xong rồi nó liên quan tới cái lệnh điều khiển đâu ta, DR này. DR chúng ta sẽ đây, cái lệnh DR thì là lệnh write á, thì chúng ta sẽ có cái phần mà set tần số này, set tần số. Cái này là cái phần mà cái đồng và write ha, còn cái lúc nãy là cái bạn lúc nãy mình đọc á, là chỉ là read, tức là đọc những cái thông số từ ở dưới con miếng tầng lên thôi ha. Các bạn tra được link nè, cái này là write, tức là viết xuống miếng tầng ha. Thì các bạn nhớ là sử dụng cái HFA là sẽ run, nếu mà bằng 2 và bằng 4 á, là quay thuận quay ngược, và bằng 0 á, là sẽ dừng. Cho nên là chúng ta sẽ HFA ha, và dùng là một cái thanh ghi, ví dụ như mình dùng D0 đi ha, là sẽ run biến tầng. Tại vì mình dùng thanh ghi không nhớ, để mỗi lần mở lên thì nó luôn luôn biết giá trị bằng 0, tag BC mở lên thì biến tầng nó sẽ dừng ha. Đó là một cái tiểu xảo ha. Và một cái lệnh nữa là ghi tần số, thì mình cũng sẽ copy cái lệnh này xuống, và chúng ta sẽ thay cái HFA này bằng cái HED. HED này là set tần số và set vào RAM, tức là nó sẽ ghi nhớ tạm thời lúc mà BLC kết nối thôi. Còn ví dụ như BLC tách thì nó tách nguồn mở lại thì nó sẽ không có nhớ, nó nhớ tần số bằng 0 và nó sẽ không nhớ nữa, cho nên nó là sẽ giúp cho không có bị chạy. HED ha. Và thanh ghi là mình lấy thanh ghi có nhớ đi, là nếu các bạn muốn mà mỗi lần vô thì set lại, hoặc là thì các bạn dùng thanh ghi không nhớ, còn mình muốn là mỗi lần ghi vô là nhớ ở thanh ghi D200 thì nó lấy giá trị thanh ghi 200 nó đẩy xuống ha. Rồi mình sẽ write và mình sẽ điều khiển ha, write vào ổn biến tầng. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tách nguồn tổng hết ha. Sau đó chúng ta sẽ mở lên lại. Rồi chúng ta sẽ để ý cái đèn đỏ ở đây, cái đèn ở chỗ này nó chết đều ở hai cái đèn, vậy là chúng ta đã kết nối được rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ thử chuyển qua chế độ online sửa luôn ha. Và chúng ta sẽ thử thay đổi cái tần số, thay đổi cái lệnh chạy là ở thanh ghi D0 này. Chúng ta sẽ nhập bằng 2 này, nó sẽ chạy với cái giá trị là bằng 35,68 Hz. Đó, bây giờ chúng ta sẽ thử thay đổi là cái giá trị hiện tại là cái này qua hộp số nên là nó chạy rất là chậm nha. Nó 110 nên là chạy khá chậm, chúng ta có thể thấy được bằng mắt. Đây 200 chúng ta sẽ thay đổi xuống còn 1000 này, tức là 1 Hz, 10 Hz. Đó, nó sẽ chạy chậm hơn. Chạy xuống 5 này, 5 Hz, 5000, vậy là 50 Hz. Còn 500 là sẽ là 5 Hz ha. Đó, bây giờ nó đang chạy 5 Hz. Rồi mình sẽ cho chạy khoảng 10 Hz ha. Và cái giá trị D0 này mình sẽ nhập về bằng 4 là nó sẽ đảo chiều ha. Và nếu mình nhập bằng 0 thì nó sẽ đứng lại. Và tiếp tục mình sẽ monitor cái phần mà mình dùng cái lệnh IVCK này, IVCK này mình sẽ monitor cái tốc độ điện áp này, tốc độ dòng hay cái gì đó mình muốn ở đây thì mình sẽ monitor ha. Ở đây mình chỉ monitor là tốc độ output frequency này, tức là H6F. Mình sẽ dùng H6F để monitor ha. Thì là mình sẽ copy cái lệnh này và mình dán ở dưới này luôn cũng được. Cái này rất là hay nha, nó rất là nhanh, nó hỗ trợ cho BLC rất là nhanh.
và mình dùng là H, nó là gì, 6F hả, 6F vào thanh ghi D10 đi ha, và đọc có một mình thanh ghi đó thôi, H6F output tần số ha. Và chúng ta sẽ xem, chúng ta rinh ở phía thanh D0 rinh nó xem D012 này, đó nó chạy là cái tần số output nó là 1000. Nếu mà bằng 4 đi thì nó đổi lại, nó như không xong nó chạy lên lại ha. Mình thử thanh ghi D200, mình thay đổi thành 4000, đó nó tăng lên 4000 và chúng ta viết một con số bất kỳ ha, 4986 ha, đó thì nó chạy đúng như vậy luôn, 3562 hoặc là 2511 1234 1236 đi, đó nó đều chạy được hết với mọi tốc độ ha. Và một số tính năng khác nữa thì mình xin phép sẽ giới thiệu hướng dẫn cho các bạn ở video sau ha. Video này dài quá thì mình chỉ hướng dẫn các bạn tới đây thôi, và các bạn nên nhớ là dùng những cái lệnh này ha thì nó sẽ ok hơn là các bạn dùng cái lệnh nó còn hai cái lệnh dưới nữa thì cũng là inverter link, nhưng mà nếu các bạn không hiểu thì các bạn xài cái lệnh là cái lệnh này hay bị vướng này, các bạn biết là IVVKR thì không phải là lệnh nào nó cũng hỗ trợ cái thanh ghi nào nó cũng hỗ trợ được các cái lệnh IVVKR, cho nên là nó sẽ làm lỗi đó các bạn. Nên là các bạn theo mình điều khiển biến tần thì nên xài hai cái lệnh này thôi là đủ rồi ha. Rất mong là các bạn xem video và sẽ làm được ha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Goodbye.